Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Eating Show. Hôm nay chúng ta tiếp tục ăn uống và trải nghiệm. Và hôm nay thì mình có một số các cái mã mì mới mà chúng ta sẽ ăn thử cái mã. Đây, mình sẽ ăn thử cái mì này xem nào nhá. Và mình đang cầm trên tay là gói mì, mình thấy ở đây là mì trộn trứng muối cay. Tên tiếng Anh nó là hot cái gì khó đọc quá nghe chữ này. Cái gì cướp tực ết ấy, chữ trứng này. No scoop Thai 4 minutes direct smith cái gì đấy. Rất nhiều topping, sợi mì dai và trọn. Và đến từ thương hiệu là Vifong 1963. Đây hạn sử dụng đây 19 tháng 1 năm 21. Hạn sử dụng cái này đến 19 tháng 10. Như vậy hạn sử dụng cái này là khoảng 9 tháng nha anh em. Và gói mì này thì có trọng lượng mình thấy nó cũng khá là lớn, 105 g. Đó. Nấu trong 4 phút. Mì trộn trứng muối cay, nhìn cũng đẹp mắt. Mì trộn khô nha anh em. Ở phía sau thì mình có một chút thông tin về cái thành phần của nó này. Xem là có vắt mì này, gói sốt. Chúng ta sẽ có gói sốt gồm có tinh dầu, đường, bột, trứng muối, tỏi, ớt, rất nhiều thứ. Và gói topping đó chính là gói rau sấy, cà rốt, hành lá. Cách sử dụng thì đâu thế nào? Cách sử dụng đây. Cái mì này đun trong 500ml nước cho mì rau và nấu trong 4 phút. Sau đó chắt lại và chúng ta sẽ đổ từ 2 đến 3 thìa lộn và cho gói sốt và trộn đều là ăn. Mình rất không hiểu sao mình rất thích ăn cái mì trộn anh em. Mì nước thì ăn nhiều rồi nhưng mà mì trộn thì ăn mình thấy nó không no như là cái mì nước. Mì nước ăn phải hút nước rất là no. Rồi, cái sản phẩm này thì các bạn có thể mua được ở các chuỗi siêu thị, mình thấy đang bán cái này khá là nhiều. Và cái mẫu này như nó cũng mới ra nên quyết định là mua về ăn thử. Của con mì này thì mình mua ở Big C thế nào. Mì trộn trứng muối giá thì cũng sale rẻ thôi, có 11.900, khoảng 12.000 cái này. Nếu so với cái mì Hàn hay mì Nhật thì cái này nó rẻ gần nửa tiền. Mà ăn thì không biết thế nào, cũng rất là tò mò. Đấy, giờ ăn thử xem như nào nhá. Ở dưới này có chữ gì đấy. Hình này chỉ là tính chất minh họa. Hình ảnh thì rất là đẹp rồi nhưng ăn thì không quan trọng là ăn như thế nào, chỉ cần quan trọng nhất là cái mùi vị của nó thế nào cho anh em. Nhưng mà theo cảm nhận cái của mình ấy, cảm quan của mình thì cái này nhìn nó rất là đẹp mắt. Mình ăn có thể nói ăn rất là nhiều cái mì ở trong nước cũng như nước ngoài rồi, rất nhiều cái series Văn Hóng review rất nổi tiếng đây. Chúng ta sẽ có một gói sốt này, gói sốt chẳng thấy tem mác này, có mã là TCL cái gì đây. Đấy, chúng ta sẽ có một gói rau trộn màu xanh rất là đẹp. Và chúng ta sẽ có một cái vắt mì. Đấy, vắt mì nó hơi bị cái này là hình không biết có phải hình tròn, chắc nó bị vỡ anh ạ, vỡ khá nhiều. Mình lúc mà mua ở siêu thị thì nó tình trạng nó bị vỡ rất nhiều, nhân viên họ ném rất là mạnh luôn. Thế là bạn nào mua thì chúng ta cũng phải chọn cái gói nào nó tròn nhá. Nó vỡ quá thì ăn, thực ra là vỡ thì chúng ta nấu vẫn ăn được nhưng mà nhìn nó không đẹp. Rồi, bây giờ mình sẽ đi nấu thử cái này. Cách nấu thì trên này nó đã chia sẻ rồi. Các bạn sẽ đun sôi nước này và chúng ta thả mì này vào, nấu như kiểu nấu mì nước bình thường, cho gói này vào. Sau đó trộn, sau đó lấy cái vắt mì ra này và chúng ta để ráo và chúng ta cho 1-2 cái nước mà chúng ta luộc và sau đó đổ sốt này vào. Rồi, mình sẽ tiến hành đun nước và chúng ta sẽ thả mì vào nhá. Rồi, và trong lúc chờ nước sôi thì mình sẽ thả trước cái gói rau này vào, gọi là vegetable này. Cái này như thế bảo là nấu trong vòng 4 phút nên sợ mì thì phải nó sẽ rất là dai. Các bạn nấu 4 phút rồi, mình đoán là mì dai. Thì mì Việt Nam làm không dai như mì Hàn Quốc. Hàn Quốc làm rất là dai, nấu rất là lâu. Nó toàn lá hành khô nhưng mà cái hành thì rất là nhiều nhá, nhìn màu rất là đẹp. Rồi nước sôi rồi anh em. Mình sẽ tiến hành thả sợi mì này vào nhá. Cái bánh mì này cũng cái vắt mì của nó khá là to nhưng mà sợi thì nó cũng mỏng thôi, nó không dày như là các cái sợi của Hàn. Hàn nó làm sợi mì rất là dày luôn. Sợi mì rất là trong nhá, không có tí mỡ rồi anh em. Không biết cái sốt của nó kia là như nào nhưng mà mình thấy rằng cái nước này nó thơm như kiểu mùi cháo chai ấy. Đó. Mà đây là mì trộn nhá. Đây, mình thấy cái mì này nó thì là phải nấu trong vòng 4 phút.
Đó, chúng ta sẽ phải chờ nha. Khá là mềm rồi, chắc là mình sẽ dừng thôi. Và công việc tiếp theo là mình sẽ lấy cái phần này. Đây, chỉ lấy cái phần đây, mình sẽ bắt cái nước mì vào đây, còn phần mì mình cho vào đây. Đó. Rồi, đây là cái vắt mì sau khi mình tách lấy cái phần sợi mì và cái phần hành của nó rất là nhiều hành luôn. Còn đây cái nước này thì mình sẽ làm nước dùng nhá. Mình cho khoảng bát này nhưng mà khi mà cái nước nó sẽ, cái sợi mì nó sẽ hút nước nên sợi mì nó sẽ nở ra to hơn và cái nước chúng ta cho nó sẽ ít đi. Rồi, công việc tiếp theo là chúng ta sẽ dùng cái phần sốt này cho vào đây để trộn. Đây, cái phần đặc biệt nhất của mì là chính là có sốt này. Sợi mì mình thấy nó cũng không có gì đặc sắc cả. Cái sốt này thì nó màu cam nha anh em. Màu cam sợ nó sẽ cay đấy. Đây màu cam này, bây giờ mình sẽ tưới lên này. Nó như kiểu tương ớt vậy. Rồi, đây là cái phần sốt sau khi mình trộn lên này. Mùi nó giống mùi cái tương ớt của Cholimex như vậy ạ. Có mùi nấm rất là thơm. Rồi mình sẽ bắt đầu tiến hành là trộn đều lên. Một lưu ý rằng mình thấy ở trên hướng dẫn là chúng ta có ghi là chúng ta sẽ pha một ít cái nước dùng mì để cho vào đây để trộn cho nó dễ hơn nhá. Đây sẽ cho một ít cái nước chúng ta chính là cái nước dùng mì này. Cho từ 2 đến 3 thìa, mình sẽ chọn 3 thìa. Trộn đều lên. Công nhận là cái mì của các ông Việt Nam này làm nó không ra được cái màu đỏ đẹp như là cái mì của Hàn Quốc đâu. Cái mì này mình thấy nó hút nước rất khiếp anh ạ. Cái màu này nó không phải là màu đỏ của ớt mà nó màu như kiểu màu trứng ấy ạ. Các bạn tưởng tượng như chúng ta lườm quả trứng lên này và chúng ta dầm quả trứng ra để ăn với bắp cải, ăn với rau ấy. Không biết chỗ các bạn nhờ, chỗ mình thì thường người ta hay dầm cái ớt ở bên dầm quả trứng luộc để với nước mắm ấy, sau đó chấm với rau hoặc là ăn kèm với cơm thì món đấy khá là mặn. Ở đây này họ làm theo kiểu gọi là mì trộn trứng muối cay. Rồi có thế thôi để bắt đầu nếm thử xem nào. Mùi thì mùi nữa, mùi thơm thơm của nấm. Thử nhé các bạn, với tất cả các bạn nhé. Chính là cái gói này khi mà mình đổ nước vào nó nở ra nhiều phết to. Nó có vị không cay lắm đâu. Nó có vị thì đúng là mình thấy có vị trứng thật. Ăn ngọt ngọt mặn mặn. Đúng mùi trứng nhá. Ngon. Nó hơi ngọt ngọt, hơi cay cay, béo béo, ăn thơm. Ăn rất là lạ. Đây là đầu tiên mình ăn kiểu mì trộn với trứng này. Không biết cái công thức này công thức của nước nào đấy, nhưng ăn rất là lạ anh em. Đây là trong những mì lạ nhất mình từng ăn. Nó có vị trứng rất là thơm, sợi mì thì mềm dai dai, nó ngọt ngọt anh ạ, không cay đâu. Ngửi thì mùi cay đấy, nhưng mà khi ăn thì chúng ta thấy nó cay rất là dịu. Nếu mà người ta làm đỏ lên thì nó sẽ không ra được cái vị của trứng, tại vì đặc trưng của trứng nó màu vàng, nên mình thấy là cái mì này họ làm như này cũng là cổ lý thôi. Ăn rất là béo, rất là dai, mà thêm một đặc điểm nữa là cái hành này. Mình thấy cái người ta làm cái hành này nó rất là nhiều nhá. Đây là mình
khi mà mình cho trộn vào ấy thì nó nổi cái màu xanh nhìn cũng rất là đẹp, có cái màu xanh của hành đó. Cái mùi vị của nó thì ăn nó hơi ngọt, nhìn ra thì thấy nó vị ngọt nhiều hơn. Cái sốt này như kiểu sốt phô mai ấy. Thêm một điều nữa là ăn cái sợi mì thấy bột bột. Mình thử cái nước dùng của nó nhá, cái nước màu mì này, cái nước của nó khá là béo. Riêng với kiểu ăn mì trộn thì thường mình ăn có lẽ sẽ rất khác mọi người. Thông thường mọi người sau khi cái nước mà chúng ta đổ mì thì mọi người sẽ đổ đi, nhưng mình lại thích dùng cái nước đổ mì đấy. Cái nước đổ mì đấy nó có cái vị mì, ăn nó rất là lạ đó. Ăn như kiểu nước súp nấm ấy đó, đây rất là ngon. Uống nó thanh nó đậm đậm. Rồi, quay trở lại với cái mì trộn trứng muối ớt này, mình sẽ xem là thành phần nó có gì nào. Xem với sốt rồi, có dầu cọ, đường tinh luyện, bột trứng muối, có bột trứng muối đó. Chất làm dày hương vị phô mai thì có ở một chút phô mai, chẳng chắc ăn thì béo. Cái rau này thì chúng ta chỉ có hành với cả cà rốt thôi, nhưng mà lúc mà mình luộc nó lên mình trần mì ấy, mình thấy nó có mùi rất là giống cái mùi cháo chai nhá, rất là thơm. Sợi mì thì dai, sợi mì dai đây này, có cam kết là sợi mì to dai trơn này, cũng là dai thật mà nó hút nước rất khiếp nhá. Đây này, lúc mình đổ tí nước vào nó đã hút hết nước rồi. Cái mì này không cay đâu, bạn nào không thích ăn cay thì cái mì này nó là một sự lựa chọn, có thể các bạn có thể ăn thử. Cái đánh giá cá nhân của mình ấy thì nó hơi béo, ăn hơi ngán, không phải ngán mỡ mà nó ngọt ngọt đấy, nó có vị của cái phô mai nữa. Đây, cái sốt này thì đúng như là sốt ở trên hình ảnh nhá, cũng hay. Mình ăn các bạn tùy biến, các bạn có thể thêm hai quả trứng này vào đây, hoặc có thể cho thêm ít rau ngò, rau mùi vào. Còn từ là mình ăn gần hết bát mình thấy bắt đầu thấy hơi ngán ngán đấy ạ. Có thể nó có phô mai ấy, nó rất là béo, ăn rất là nhanh nhới. Ngon, nói chung là lạ thôi, ăn thì rất nhanh ngấy ạ. Nhưng được cái mình rất thích của nó là nó không cay. Cái các cái mì Hàn chứ nó cay lắm. Cái mì của Hàn Quốc, cái mì Sazang ấy, nó có cái mã mà cũng mì trộn với phô mai, mà phô mai cay, ăn cay lè. Nói chung là cái mì này cũng lạ, rẻ, mua để trải nghiệm rất là hợp lý luôn. Có điều mình không thích lắm, đó chính là cái vị ngọt. Có thể như là nếu mà đúng là vị phô mai thì nó sẽ hơi ngọt và béo béo, nhưng mình lại không thích ăn ngọt lắm. Đấy là đánh giá cá nhân của mình nhé. Ăn cái cuốn vào còn rất nhiều hành luôn này. Giá thì rẻ, chỉ có 12.000 thôi. Cái này thì nó đang không sale nhá. Mua trứng giá là 12.000. Hành nếu mà Việt Nam có rất nhiều hành luôn ạ. Nhiều người chọn ăn hành nhá.
Rồi, như vậy ngày hôm nay mình có vừa một cái video review trên tay đánh giá và ăn thử cái mì trộn trứng muối cay của Phi Phong 1963. Cảm nhận của mình với mì này như sau. Thứ nhất là mì nó có cái vị ngọt, béo, ăn thơm, dễ ăn. Nhưng mà mình ăn cảm giác của mình ăn nó hơi ngán, hơi ngấy. Và cũng một đặc điểm nữa là cái mì này là nó không cay, rất là dễ ăn. Bạn nào sợ ăn cay thì đây cũng là một cái sự lựa chọn mình nghĩ rằng các bạn có thể cân nhắc để chọn nữa. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe của kênh để chờ đón các video tiếp theo. Mình sẽ có nhiều cái trải nghiệm các sản phẩm mì khác. Ok, xin chào, gặp lại.